British Hmong alphabet, Hmong. The eight suffix, the suffix of 8 letter sounds. Cho chan tử, cho chian tử, chỉ lúc xua, váy mong lơ. Chan tử, chỉ lúc xua, green yêu mong lên mong chúa. So, the first two lines English, and the third and fourth are translated in Hmong. So the third one is in white Hmong, the fourth one's in green Hmong. So this is how I pronounce. Just try to make you understand. Các thi ETO halumika, các thi P, thi blau halumong, chỉ là xài cho luôn nó xứ, chỉ các thi P nó thì hạt halumong lâu đó. Chiên tờ chỉ gì lúc xua, nó chỉ sau vậy, at the end nó là sau vậy tập cơ. Chan tờ các thi blau, chan tờ chỉ gì lúc xua, sau green nó thì lúc môn lên á. Vậy là nó cũng có cho chỉ hồ căn nữa này. Chỉ here I talking about the letter that stand for the sound of the 8 suffix letter down here. B do chỉ sa, M do chỉ nà, J do chỉ tu, V do chỉ cú, chỉ O chỉ cũng muốn cho tụi A. But nothing really. We don't have a letter at the end. So chỉ có thể biết chỉ cho tự nhớ tất cả nữa. G do chỉ nên, D do chỉ tỏ, S do chỉ mù á. Chỉ tao nó cũng có hà ở bên lì hạt chọn tao nó xưa nè. So I'm going to repeat left to right couple times of the sound of the letter that stand for. Start from B. B là từ chỉ sa mong đó. Chỉ sa, chỉ nà, chỉ tu, chỉ cố, chỉ o, chỉ mua chỉ nên, chỉ tỏ, chỉ mù, chỉ sa, yom tu tao bi, chỉ nà chỉ tu âm, chỉ tu tu chê, chỉ cố tu vi, chỉ o chỉ mù lệ chỉ mù tớ, chỉ nên chỉ tỏ đi chỉ mù S. Okay. Chỉ sa, chỉ nà, chỉ tu, chỉ cú, chỉ o, chỉ nên, chỉ tỏ nó nữa. Chứ cho nên nó tìm cho chơi lên nó xứ. Một sáng tuần tới ha. Ít tu tế chỉ một ta chỉ một lúc xuân chị bây giờ tao hà lúc xuân tới có bên chỗ cả hả. There are only 7 letters stand for the sound at the end, like the suffix, but one don't have it, but we have to say it too. So the suffix helping word only helping the sound only these. So cho chị để tăng lên là nó nói hà lên là nó xứ cho chỉ trên môn bỏ lên nó xứ đó mà cho tớ chỉ nó là mỗi ít cho tế bế xí lụ cho chân tớ chỉ hắn nữa. So so dụ kể hắn nữa. So don't confuse. We use the suffix as a consonant too. So some of these we use M, and we use V and D and S and G sometimes we use as a consonant.
but try to understand. One in the future, I'm gonna teach you about the G too. The G used as a consonant, and sometimes people use the B too, but in the Hmong language, we don't have the B as a consonant. Cho chan đỡ là nó tan cho nên bé sĩ ở chan đỡ chỉ sau tôi tọt cán suy ta chỉ mà một tết cha do sau ở chan đỡ chỉ ha nó chan đỡ tu mò mí em mà nó do bé cô sĩ ở chan đỡ chỉ tu vì và nó do bé sau ở chan đỡ chỉ cú nó ta chỉ bé một sau ở chan đỡ chỉ ha nè ha ở tu bé tu tọt cán nó là cô ý dạng ha tu chan đỡ bị nó là cô ý dạng ha ta chỉ mà chỉ cho chơi sẽ chỉ cô chỉ ha cho nó đàn nó cô cho ha cho chỉ số cho chỉ tây chỉ sa chỉ nà chỉ tu chỉ cú chỉ ô chỉ nên chỉ tỏ chỉ mù nó sẽ na ô cho